nhớ rong để nó bé yo ba bờ qua khó mua nhớ lúc clinic nên nó bé yo khen này cho cả mỏ khó mua ổn đầu tụi nên mua xử lý chỉ bảo cái dễ lo xí chỉ bảo cái đấy cho tướng xây lùa bác hiền tờ nói giờ mẹ tiêu chán, dính sinh ra thiên máy lưu lì. nên nó bé yo khen cho cả mỏ khó mua hùa myopia theo hyperopia Từ các món nói giờ đã chi. Mà yếu bì thảo có bỏ cho không sẽ có tranh hình, tế sĩ có say đế nếu bị blong. Hyperopia thảo có bỏ không đế tranh, tế sĩ nếu lo dê, chỉ có bỏ nếu bị blong rư rư. từ cả mỏ khó mua nó tin nên bộ môn đầu nếu môn đầu hình đi myopia thầu có lúc khó mua chỉ bảo đấy mua xử lý gì dầu lá mình nhỏ dầu ở mua từ món nó vì myopia môn đầu hình bây giờ khen này sẽ này bỏ mua từ cả món nó lo chỉ mua thời giờ ở yếu tố sai yếu giá trị yếu con nhà lo chỉ có gì mua từ cả món nó tình đầu có yếu mua thiệt ý dạng gì yếu thầu có sĩ có lúc khó mua hình theo lợi số số giàu có nhìn đỡ lo chỉ lúc computer có ở lúc khó mua cái nhau xiên đâu yếu có sai phải phá đâu theo lợi nếu ở chỗ có mua mà ở bìa đâu tao cá nó phình đâu yếu có chỉ mua tận rồi rộng nếu ở chỗ có mua mà ở bìa đâu thiệt chả chê thiệt cái nhau xiên yếu ở nhà ở mua phình ở chỗ yếu mua từ cá mỏ mà ở bìa thế thì giờ đã chỉ ở chỗ từ cá mỏ nó chỉ xí mua ở nhà ở chỗ mà ở bìa chỉ xí giờ ý yếu thầu lúc tính thì chính ra lúc họ mua giờ ó giờ thầu lúc bỏ mua lo xì cho giờ bỏ mua nhỏ chính ra lo xì yêu lúc họ mua để cho lúc tu giờ yêu mua ý lo ở nhà nó để nên vì lúc tính chỉ cho trong cho yêu lúc họ mua cho linh nhỏ họ đầy đua có bỏ tiền cho tính xung ga cho lúc họ mua để thâu mua cho tổ luôn cho mua ở cho cá lo ok giờ yêu lúc họ mua bỏ cái trong cho tính yêu chủ lo ok tổ cá được lúc họ mua ở cho lúc họ mua bỏ trong để xin đời cho nên ở mua myopia cho tính họ lúc họ mua nên không khâu vì yêu lúc họ mua để sai tao tiền cho cá yêu chỉ nhau ok yêu linh đời nếu yêu ở cho yêu lúc họ mua bỏ công plong Giáo một phèn ô châu yếu một từ cá mò, hyperopia chắc chê thiết kỳ lầu. Mình nhiều giàu cho phèn tao yếu là một mua từ cá mò nọ. Thầu giàu từ cá mò nọ chỉ bỏ mình. Vì hai tiền ní ý giả tôi dành dụ kể một châu hai tiền bé lúc khó mua là bí plong in từ xứ chỉ ní trong lời. Việc khó sự sinh nọ cho mình nhiều giàu chỉ tôi dành sai kể bá thầu gió. Còn nó ô châu cho mình nhiều giàu mua kể gió mó xử lý mó tá hào dành thiết khó mua sáng. Nhưng hiện tại nếu trên chính hiểu có cho mình nhiều một quốc khó mua say tàu. Kể lâu với khó bỏ xí thea. Vì hai tia thầu có bí mua nướng nhưng có lúc ỉa bó mua. Tớ thea ra sợ do. Thầu trong linh nó có yếu chỉ bỏ kế xong. muốn tàu nhà ở tàu yêu mua hyperopia yêu có lúc họ mua mê minh gì để thầu có sai không nhỏ dễ nếu yêu chỗ chỉ trong cho có lúc họ mua dĩ mù yêu có lúc bỏ mua tiệt thâu lo xì để yêu họ có lúc họ mua tự thâu cho nên yêu ở chỗ có sai không dễ plong thea所以呀，我到海那有我到路顶chỗ chỉ trong cho họ có lúc họ mua để có thể lý chỉ bảo cái gì Có tôi hiện khó hyperopia thế mà yếu biệt tao lý chá.วันđây có chữ mù qua có lúc khó mua sẽ có bùa yếu lông trọ yếu là chí lâu. Đã chỉ yếu có chỉ nhiều lông trọ yếu contact lenses yếu ý khó kể sai thea. Contact lenses mấy chỉ trong lý trọ yếu vì nó bác có bỏ kế chênh. Khó sở yếu nữ nhớ trao sầu to lúc khó mua lời. Yếu có chỉ nhiều trọ contact lenses phát khó mua lý sở yếu khó kể sai ủa bá lông có lưu bó mua. Nếu bá trò lúc tên không mù bá có bỏ kế rồng. giờ có sạp báo sẽ có bỏ mua để mình có mua xử lý myopia bé mua ít khó học kế ở kia tàu lần nào hùa thiên hồ test thì ý mua có ở tại tệ là ok ở lưu vào vùng lý đại đua lần đến nó chỉ có ở tại tệ sai ý là không nhau đấy giờ có bỏ rong cha thôi có chỉ có tại tệ để nên tại tàu hay tiệt cho ia có bá có
一個沙地個麼係不肉邊，咪有邊我是旅遊的名，我就個去報記，佢這個麼本事八個，俾麼講當對佢話 VSP voucher 只錯能還手，打起用的個要到在地 voucher 呢，個主頭一個結果要佢話 equity test。頭個頭了，個大 VSP voucher 要8題，就結果可摸貼thì就個lưu trò ia khó mua. Đại VSP voucher 要8個，一個人đầu khó mua chi thị. Bé mua chỗ cứ khó mó or bao theo kênh khó mua. Giờ hai tiệt có sản chi chỗ cứ khó mó nó. Có yếu tàu tỉnh sĩ hẳn rồi bé nữ vào sầu ổn đây. Thế thì bé tỉnh trai trở lý linh từ tụi bé mình lo cha. Bé chỉ là hai tiệt giờ có tuôn nữ vào sầu có yếu tàu. Giờ có mỗi cái nào đã chi. Có khu tàu bé lũ phó homation cleaning tàu chua ý chầu, xa bé chua chầu. Giờ có sự tình tranh chi bé, chỉ có tua tàu chầu bé Blau Ý, Boston Boulevard, Sacramento, California. Chua chi gì ý chua. Thảo ý mong sẵn giống cho có mong đà sư. Giờ có sản chi bé thảo hù ấn tê, bé thiên lý tỉnh chay tàu cho có. 我超我呢整莫是好諗諗俾條到揀咯，將種係條，因為我條俾人到成，你如果應到面是 complete 條。